Trấn Thành lên tiếng về việc tham gia Táo Quân 2018. Đặc biệt là sau khi bức ảnh có mặt Trường Giang, Trấn Thành hội ngộ cùng dàn Táo Quân quen thuộc được tung ra trên mạng, những đồn đoán lại được dịp dấy lên xoay quanh chuyện có hay không những táo miền Nam xuất hiện tại Tết năm nay. Tuy nhiên, trái ngược với sự trông đợi và kỳ vọng từ đông đảo khán giả, người hâm mộ, các nhân vật chính vẫn giữ im lặng tuyệt đối về thông tin nóng hổi này. Để có câu trả lời chính xác nhất gửi tới khán giả, chúng tôi đang liên lạc với anh Nguyễn Thành, quản lý của Trấn Thành, nhằm xác thực thông tin liệu ngôi sao hài miền Nam có góp mặt tại Táo Quân 2018 hay không. Anh có thể chia sẻ điều gì xung quanh thông tin Trấn Thành sẽ góp mặt tại Táo Quân 2018 hay không? Liệu những thông tin này là chính xác hay chỉ là lời đồn đại? Suốt mấy ngày qua, chúng tôi có nhận được khá nhiều thông tin, câu hỏi của truyền thông xung quanh việc tham gia Táo Quân 2018 của Trấn Thành. Bản thân tôi cũng khá hoang mang bởi cho tới thời điểm này, tôi và Trấn Thành đều chưa nhận được một lời đề nghị chính thức nào về việc tham gia Táo Quân 2018. Tuy nhiên, để chắc chắn hơn, tôi đã điện thoại trực tiếp cho anh Đỗ Thanh Hải, đạo diễn Táo Quân 2018 để kiểm chứng lại thông tin. Anh Đỗ Thanh Hải có xác nhận với tôi đó chỉ là tin đồn và VFC, đơn vị sản xuất Táo Quân, chưa có kế hoạch nào như vậy. Vì thế, tôi có thể khẳng định Trấn Thành sẽ không tham gia vào Táo Quân 2018 như những thông tin đồn đại. Những thông tin thiếu chính xác này liệu có ảnh hưởng gì tới công việc cũng như cuộc sống riêng của Trấn Thành hay không, khi mà nó thu hút được sự quan tâm chú ý của khá nhiều khán giả khi vừa xuất hiện. Những tin đồn kiểu đó có gây ít nhiều ảnh hưởng tới Trấn Thành. Đâu đó trên mạng xã hội đã có những ý kiến đại loại Trấn Thành Trường Giang có đủ sức để diễn Táo Quân hay không, trong khi việc có tham gia chương trình này hay không thì nghệ sĩ thậm chí còn chưa được nghe tới bao giờ. Điều này khiến Trấn Thành có đôi chút buồn. Nhưng bù lại, sự háo hức và trông đợi của đông đảo người hâm mộ trước tin đồn Thành sẽ tham gia Táo Quân 2018 cũng đã an ủi cậu ấy không ít. Có điều, dù không xuất hiện tại Táo Quân 2018, Trấn Thành vẫn sẽ góp mặt tại rất nhiều những chương trình giải trí khác và hy vọng người hâm mộ sẽ cảm thấy thỏa mãn với những gì Thành mang tới trong dịp Tết này. Trên cương vị người quản lý lâu năm của Trấn Thành, anh có nghĩ tới khả năng Trấn Thành sẽ góp mặt tại Táo Quân trong một dịp khác? Theo anh, đâu là lý do những nghệ sĩ miền Nam ít khi góp mặt tại một chương trình lớn và đặc biệt như Táo Quân? Thực sự thì việc được tham gia Táo Quân là một vinh dự rất lớn đối với mọi nghệ sĩ. Không chỉ Trấn Thành mà có lẽ mọi diễn viên hài đều mong ước. Tuy nhiên, vì đặc thù của chương trình là diễn ra hoàn toàn ở miền Bắc và thời gian tập luyện kéo dài rất lâu, nên các nghệ sĩ miền Nam rất khó để sắp xếp lịch diễn để có thể tham gia. Về chuyện này thì chính anh Đỗ Thanh Hải, đạo diễn của Táo Quân, cũng rất hiểu và thông cảm cho anh em nghệ sĩ miền Nam. Thật lòng thì chuyện mời các nghệ sĩ trong Nam tham gia Táo Quân không phải không nằm trong ý định của nhà sản xuất chương trình, nhưng có lẽ sau khi cân nhắc và suy nghĩ cho anh em nghệ sĩ, nhà đài cũng không muốn làm khó mọi người. Thời điểm gần Tết là thời điểm vàng để chạy show, kiếm thu nhập của anh em nghệ sĩ, nên nếu buộc phải dời lịch lại vài tuần hay cả tháng sẽ rất thiệt thòi. Không chỉ thiệt hại về kinh tế mà còn rất nhiều mối quan hệ cũng có thể bị ảnh hưởng nếu như từ chối lời mời diễn. Mà nếu thu xếp rút gọn thời gian tập luyện thì rất khó để đảm bảo chất lượng cho một chương trình lớn, phục vụ cho hàng triệu người như Táo Quân. Các nghệ sĩ cũng vậy, khi được tham gia vào một chương trình ý nghĩa như Táo Quân, ai cũng muốn mình phải xuất hiện hoàn hảo nhất có thể, nên chắc chắn không ai chấp nhận chuyện qua loa, góp mặt cho có trong một vài phân đoạn ngắn được. Đó có lẽ cũng là những lý do chính khiến Táo Quân mỗi năm ít có sự xuất hiện của nghệ sĩ miền Nam. Nếu như Táo Quân được tổ chức ghi hình và sản xuất tại miền Nam, liệu anh có ủng hộ Trấn Thành góp mặt tại chương trình đặc biệt này? Nếu thực sự Táo Quân được ghi hình tại miền Nam và Trấn Thành nhận được lời mời chính thức từ VFC, tôi sẽ cố gắng thu xếp lịch diễn để ủng hộ Thành tham gia chương trình này. Như tôi đã chia sẻ, đây là một chương trình rất lớn, có ý nghĩa đặc biệt với cả nghệ sĩ cũng như khán giả, nên được tham gia Táo Quân sẽ là một vinh dự rất lớn. Tôi nghĩ mình sẽ ủng hộ Trấn Thành và chờ mong việc cậu ấy xuất hiện như một táo miền Nam đặc biệt tại Táo Quân, chắc chắn là như vậy. Táo Quân 15 năm vẫn vượt mọi game show. Gần 15 năm phát sóng, định dạng chương trình có thay đổi ít nhiều và cũng có khen, chê của khán giả. Nhưng phải thừa nhận, sức hút của Táo Quân dường như chưa bao giờ giảm. Táo Quân 2017 đứng ở vị trí số 1 các chương trình được tìm kiếm nhiều nhất tại Việt Nam trên Google. Táo Quân gặp nhau cuối năm được Trung tâm Sản xuất phim truyền hình, Đài truyền hình Việt Nam bắt đầu sản xuất từ năm 2003. Ban đầu, gặp nhau cuối năm là số đặc biệt của chương trình hài nổi tiếng Gặp nhau cuối tuần, và khi đó, Táo Quân chỉ là một tiểu phẩm chính của chương trình. Năm 2004, toàn bộ nội dung của Gặp nhau cuối năm là Táo Quân. Táo Quân 2017 được quan tâm nhất năm. Dựa theo truyền thuyết Táo Quân về trời, thông qua buổi chầu, nơi các táo bẩm báo với Ngọc Hoàng những việc mình đã làm được trong suốt một năm qua. Chương trình Táo Quân tập trung phản ánh, đả kích những vấn đề nóng bỏng, nổi cộm trong năm vừa qua.
thuộc các lĩnh vực trong đời sống xã hội như kinh tế, văn hóa, giao thông, y tế một cách hài hước. Hình thức thể hiện là sự kết hợp nói cùng với nhiều loại hình nghệ thuật như hài kịch, các điệu dân ca cải lương, chèo và những bài nhạc chế. Táo quân từ lâu đã trở thành món ăn tinh thần, không thể thiếu của khán giả mỗi dịp Tết đến xuân về. Mới đây, khi Google công bố danh sách tìm kiếm nổi bật Việt Nam 2017, thật bất ngờ khi Táo quân 2017 dẫn đầu top 10 show truyền hình được khán giả quan tâm nhất năm nay. Xếp sau Táo quân 2017 lần lượt là Giọng Ai Giọng Ai, Sing My Song, Biệt Tài Tí Hon, Thần Tượng Tương Lai, Vì Yêu Mà Đến, Thách Thức Danh Hài, Cười Xuyên Việt, Bạn Muốn Hẹn Hò và Giọng Hát Việt Nhí. Bất ngờ là bởi Táo quân chỉ phát sóng mỗi năm một lần vào đêm giao thừa nhưng lại có sức hút hơn cả các game show đình đám trong nước. Khán giả Táo quân khen ngợi chương trình cũng nhiều mà phê phán cũng không ít. Nhưng sự thật là cho đến nay, sau 15 năm phát sóng, chương trình chưa từng giảm sức hút. Khán giả luôn đón đợi những thông tin về chương trình Táo quân từ rất sớm, khoảng tháng 10, khi ekip chương trình khởi động việc lên kịch bản và chuẩn bị sản xuất. Đặc sản Táo quân 15 năm vẫn hot. Sự góp mặt của dàn nghệ sĩ hài đóng đinh với các vai diễn như Nam Tào, Xuân Bắc, Bắc Đẩu, Công Lý, Ngọc Hoàng, Quốc Khánh cùng các Táo, Vân Dung, Tự Long, Chí Trung là nét hấp dẫn rất riêng của Táo quân. Vẫn vai diễn ấy, vẫn nghệ sĩ ấy mà khán giả vẫn rất chờ xem năm nay Ngọc Hoàng sẽ xử các Táo như thế nào hay phán quyết ra sao. Nam Tào, Bắc Đẩu có gì mới, các Táo sẽ báo cáo gì? Một trong yếu tố được cho là đặc sản không thể thiếu của chương trình Táo quân là những bài nhạc chế bất hủ. Có thể kể đến các bài hát như Lùt từ ngã tư đường phố, chế từ bài Từ một ngã tư đường phố, Thi xong xuôi tất cả lại về, nhạc chế từ nền World Cup 2006, hay Hoang mang Style, chế từ ca khúc Gangnam Style, được khán giả yêu thích, nghe và chia sẻ rất nhiều trên mạng xã hội. Tuy vậy, điều gây bất ngờ và được khán giả chờ đợi nhất ở Táo quân là qua các năm, chương trình không hề đi theo lối mòn mà liên tục đổi mới format dựa theo những chương trình game show thực tế ăn khách. Năm 2009, Táo quân tổ chức Hoa Táo, cuộc thi cho các Táo dựa trên kịch bản cuộc thi Hoa hậu. Năm 2011, chương trình lại được đặt tên là Táo Idol, dựa theo kịch bản của phần thi thần tượng âm nhạc Việt Nam Idol. Năm 2013, chương trình dựa theo kịch bản Giọng Hát Việt với 4 chiếc ghế quen thuộc để 4 Táo lên chầu. Năm 2015, Táo quân được xây dựng dựa trên định dạng của chương trình Ai là triệu phú và Táo quân 2016 là vòng quay tham nhũng dựa trên format trò chơi chiếc nón kỳ diệu. Có ý kiến cho rằng format Táo quân đã quá quen thuộc qua 15 năm, liệu có nên thay đổi để tránh bị nhàm chán? Và đây cũng là điều tổng đạo diễn chương trình Đỗ Thanh Hải cùng với ekip luôn nghĩ đến và tranh luận rất nhiều qua các năm. Theo đạo diễn Đỗ Thanh Hải thì suy cho cùng, các sự kiện, vấn đề xảy ra mỗi năm trong xã hội được thể hiện như thế nào mới là điều được trông đợi hơn cả. Vấn đề khán giả quan tâm nhất vẫn là màn các Táo vào chầu bẩm báo công việc năm qua. Với Táo quân 2018, nhiều khán giả tò mò liệu format chương trình có dựa theo hai bộ phim hot nhất truyền hình năm qua là Sống chung với mẹ chồng và Người phán xử. Tuy nhiên, đạo diễn Đỗ Thanh Hải đã phủ nhận thông tin này. Nếu có, thì đó cũng chỉ là phần nội dung nhỏ trong kịch bản, anh nói. Đạo diễn Đỗ Thanh Hải cũng từng tiết lộ, kịch bản Táo quân có lẽ là kịch bản có nhiều thay đổi nhất, khi thay đổi đến 50% và có năm còn thay đổi nhiều chi tiết vào phút chót, khi đạo diễn cùng các nghệ sĩ luyện tập. Cũng bởi vì thế mà Táo quân năm nào cũng gây tò mò, tạo được nhiều bất ngờ cho người xem đến phút cuối. Cặp đôi đồng tính nam gây xôn xao với đám cưới hạnh phúc sau 6 năm hẹn hò. Đến với nhau bằng tình cảm chân thành, sau 6 năm tìm hiểu, cặp đôi đồng tính nam ở Tiền Giang đã quyết định về chung một nhà dưới sự ủng hộ, chúc phúc của gia đình và bạn bè đôi bên. Đám cưới đồng tính nam gây xôn xao cộng đồng mạng. Mới đây, loạt hình ảnh ghi lại khoảnh khắc trong một đám cưới đồng tính nam diễn ra tại Tiền Giang được đăng tải lên trên Facebook khiến cộng đồng mạng xôn xao. Trong loạt ảnh, cặp cô dâu, chú rể thay vì váy cưới áo vest, họ chọn mặc cùng nhau chiếc áo the, đầu đội khăn xếp. Duyên dáng đứng bên chú rể, cô dâu là người mặc áo dài đỏ trong hình, mặt cũng điểm phấn, cổ đeo kiềng vàng nở nụ cười tươi tắn, hạnh phúc. Còn đám cưới cũng được tổ chức giản dị thôi, không xe sang, không bày biện hoành tráng nhưng vẫn đầy đủ các nghi thức như đưa sính lễ, đón dâu, trao nhẫn cùng sự hiện diện của rất đông người thân, bạn bè đôi bên. Ngay sau khi được đăng tải, nhà cô dâu Hoàng là thêm các